Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Vajna Podcast. Dành cho những bạn lần đầu tiên đến với podcast này thì đây là nơi tôi chia sẻ những câu chuyện chiêm nghiệm cuộc sống liên quan đến sức khỏe và môi trường theo góc nhìn độc đáo của triết học tinh thần, cũng như những kinh nghiệm mà tôi đã tích lũy để ứng dụng vào đời sống. Tôi là Vajna Thiên Kim, một nhà hoạt động môi trường, giảng viên yoga cổ điển và triết học Vedanta quốc tế, chuyên gia trị liệu, phục hồi quốc tế, hoạt động trong lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe tự nhiên. Chính vì thế mà trong công việc của mình, tôi đã lắng nghe nhiều câu chuyện từ rất nhiều tầng lớp và tôi muốn được chia sẻ những điều mà mình đã đúc kết cũng như những giải pháp thiết thực đến với mọi người. Khi nghe podcast này, các bạn sẽ trải nghiệm một không gian thư giãn tinh thần bởi tần sóng âm thanh đặc biệt, giúp kích thích hệ thần kinh phó giao cảm. Vậy cho nên, trạng thái thư giãn và buồn ngủ sẽ đến với đa số các trường hợp. Nếu điều này có diễn ra, nó cũng thật tuyệt vời bởi sóng não theta của bạn đã được kích hoạt. Đây cũng là điều đặc biệt khi bạn đến với Vajna Podcast. Các bạn có thể ghé thăm trang web vajnathienkim.org để xem thêm các tài liệu và tri thức được đăng tải miễn phí dành cho cộng đồng. Tôi rất vui khi các bạn đã dành thời gian quý báu để ghé qua và lắng nghe những chia sẻ về cuộc sống này cùng tôi. Và bây giờ, chúng ta hãy cùng đến với buổi trò chuyện của ngày hôm nay. Bạn thân mến, đối với Kim, có một kiểu ổn rất nguy hiểm. Đó là khi bạn không cảm thấy gì cả, không buồn, không vui, không giận, cũng không tha thiết. Chỉ có một sự thả trôi để bản thân vô cảm cuốn theo dòng chảy của nhịp sống. Và điều đáng nói là xã hội thì khen ngợi những người như vậy. Họ giỏi, họ bận rộn, họ kiểm soát cảm xúc rất là tốt. Chúng ta thường hướng dẫn nhau rằng mọi người cần phải học cách kiểm soát, cần tới lý trí và sự kiên cường. Chúng ta vội vàng để rồi im lặng. Và trong sự im lặng ấy, có những cảm xúc bị bỏ quên, những nỗi buồn không tên lặng lẽ trôi qua, rồi biến thành những khoảng trống không tên. Có một cuộc trò chuyện với một người bạn đã diễn ra vài ngày trước. Nó khiến Kim suy nghĩ về điều này và chia sẻ với các bạn trong chủ đề ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau nói về nỗi buồn và giá trị của cảm xúc. Đây có lẽ là một nội dung đang bao trùm cuộc sống của mỗi chúng ta, dù bạn có nhận ra nó hay không. Tôi không buồn. Nghe có vẻ như một điều khá tích cực đúng không? Nhưng có khi nào bạn đã nghĩ, liệu điều đó thực sự là điều tốt đẹp? Hay đó là dấu hiệu của một vấn đề thực sự không nhỏ đang âm thầm diễn ra? Có thể bạn đang nghe podcast này và nghĩ, mình cũng thế, mình không có gì để buồn cả. Hay mình cũng chẳng thấy có gì vui. Nhưng hãy thử hỏi lại chính mình, lần cuối bạn khóc là khi nào? Lần cuối bạn dừng lại, đặt tay lên tim và hỏi, hôm nay mày thế nào? Là khi nào? Tập podcast này sẽ như là một lời gợi mở rằng bình yên thật sự không đến từ việc né tránh nỗi buồn hay khổ đau, mà nó đến từ khả năng ở lại với chính mình trong mọi cung bậc của cảm xúc. Vì nếu bạn không cảm thấy một điều gì đó, không có nghĩa là đang được sống một cuộc sống trọn vẹn. Cảm ơn bạn đã có mặt trong không gian nhỏ này, nơi chúng ta được ngồi lại cùng nhau. Bạn hãy cho phép bản thân một chút thư giãn, không cần làm gì cả,
chỉ cần thả lỏng, mở lòng đón nhận bất kỳ cảm xúc nào đang đến với bạn và hãy trò chuyện cùng Kim. Kim có một người bạn chơi cũng khá thân với nhau hồi nhỏ. Hồi ấy, hai đứa thường tíu tít tâm sự với nhau những câu chuyện vui buồn, những cảm xúc tuổi mới lớn. Nhưng cũng lâu rồi, Kim và cô bạn ấy không trò chuyện. Một phần vì cô ấy đã sinh sống ở nước ngoài, một phần vì công việc kinh doanh cũng rất là bận rộn. Và vừa rồi, Kim có dịp gặp lại cô bạn của mình khi bạn ấy về Việt Nam ăn Tết cùng gia đình. Cô ấy hiện đang là một nữ doanh nhân thành đạt, có một gia đình vui vẻ với hai đứa con rất xinh đẹp và người chồng lịch lãm. Dù vậy, sau nhiều năm không gặp, ngoài một vài đường nét nhỏ của tuổi tác và lo toan xã hội, thì Kim thấy cô ấy vẫn thế, vẫn giữ cho mình vẻ đẹp vô tư, đơn giản ngày nào. Và chúng mình đã có một cuộc trò chuyện rất vui. Nhưng trước khi chia tay, Kim có hẹn với cô ấy rằng nếu khi nào bạn buồn hay có việc gì phiền muộn thì hãy gọi điện chia sẻ cho Kim nhé. Chúng mình sẽ cùng nhau trò chuyện. Cô ấy, các bạn biết không do dự và trả lời ngay lập tức. Mình sẽ gọi điện cho Kim, nhưng không chia sẻ về phiền muộn đâu, bởi vì mình không buồn bao giờ cả, lúc nào cũng vui vẻ mà. Kim lặng người vài giây và bật hỏi, cuộc sống của bạn không có khi nào xảy ra những chuyện bất như ý à? Bạn ấy nói, mình luôn thấy ổn, có chuyện gì không thích, không vừa ý thì mình cũng bỏ qua luôn, không để tâm làm gì. Mà thật ra mình cũng chẳng có thời gian để buồn nữa, lúc nào cũng có việc để làm. Kim đã im lặng và mỉm cười sau câu trả lời ấy. Không phải vì ngạc nhiên, mà vì Kim đã khá quen với những câu trả lời như vậy. Nhìn bề ngoài, quả thực cô ấy có đầy đủ mọi thứ mà xã hội hướng tới. Có thể nói là một cuộc sống mà bao người mơ ước. Cô ấy là một công dân toàn cầu, giỏi giang, giàu có, sở hữu nhiều tài sản, nhiều mối quan hệ. Lại có một người chồng tài hoa, lịch lãm, thành công vượt bậc và những đứa con rất là đáng yêu. Một cuộc sống như vậy, các bạn nghĩ liệu có nỗi buồn không? Thật ra, không ai mong muốn người khác buồn cả, nhất là những người bạn của mình. Nếu ai đó luôn cảm thấy ổn, cũng là biểu hiện của sự tích cực mà. Nhưng vấn đề sâu xa hơn sẽ nằm trong chính những câu chuyện như vậy. Một mặt, Kim hiểu rằng với rất nhiều người, trải nghiệm cảm xúc sẽ là một điều khá xa xỉ trong guồng quay của cuộc sống xã hội hiện tại. Bởi xã hội luôn dành lời khen cho những người luôn mạnh mẽ, tích cực, lạc quan. Chúng ta được dạy rằng buồn là yếu đuối, khóc là ủy mị, còn đau khổ là tiêu cực. Thế nên ta đã tự học cách bỏ qua này, không nghĩ đến này, hay làm việc cho quên đi. Và có lúc ta tin thật sự mình đang ổn, và ta cũng cố gắng đáp ứng những nhu cầu của hiện tại. Trở lại câu chuyện cô bạn của Kim, thì gần đây cô ấy và hai đứa con đã tham gia lớp học Hamagres online với mục đích để tăng cường hệ miễn dịch cho hai đứa nhỏ, vì bọn chúng hay bị ốm vặt, đứa lớn còn bị suy hô hấp mãn tính. Cho nên để con mình nghe theo hướng dẫn và thực hành, cô ấy cũng chủ động tham gia thực hành cùng con. Và các bạn biết không, sau khi thực hành để trải nghiệm hiệu quả của phương pháp, thì cô ấy đã giải phóng ra nhiều cảm xúc tiêu cực bên trong mà chính cô ấy cũng không ý thức được về những nỗi buồn ấy. Cô không hiểu vì sao mà sau khi thực hành thở có ý thức và giải phóng cảm xúc bằng âm thanh,
nó khiến cô ấy bật khóc không rõ lý do. Trong khi hiện tại cô ấy nhận thấy mình không có gì bất ổn cả. Rồi Kim nói, bạn hãy dành thời gian một mình mà không làm bất cứ việc gì và thật sự suy ngẫm để xem những cảm xúc nào mà bạn đã vô tình bỏ qua. Sau đó, khoảng 1-2 tuần sau, thì Kim đã nhận được một tràng những tin nhắn dài là tâm thư của bạn ấy. Bạn nói, em nhận ra, hóa ra mình cũng có rất nhiều sự bất như ý và nhiều áp lực kìm hãm khi em vẫn sống giữa xã hội ngày nay và giữa những trọng trách không thể buông xuống. Chỉ là mình không để ý đến nó. Thì ra mình không thấy buồn vì có những thứ mình bất lực nên mình chọn cách không nhìn thấy nó, không để ý nó. Có những mong cầu không được đáp ứng, có những tổn thương nhỏ, sự cô đơn mà mình cứ để nó lặng lẽ trôi qua. Mình tưởng mình không bị ảnh hưởng gì, nhưng thật ra nó vẫn ở đó, âm ỉ và đôi khi khiến bản thân mình cảm thấy trống rỗng. Đọc xong tin nhắn ấy, Kim chỉ mỉm cười và thả tim tin nhắn, rồi cảm thấy nhẹ lòng. Vì cô gái ấy cuối cùng cũng đã bắt đầu một hành trình thật sự. Hành trình quay về bên trong, hành trình cân bằng chính bản thân mình. Câu chuyện của người bạn của Kim không hẳn là một câu chuyện điển hình, nhưng tình trạng này lại đang dần trở nên phổ biến trong cuộc sống của nhiều người trong chúng ta. Vừa rồi khi trò chuyện với một người bạn khác thì anh ấy cũng nhắc đến một vấn đề tương tự như thế. Nó làm cho Kim có cảm hứng để chia sẻ cái chủ đề này ngày hôm nay. Bởi không chỉ là những người phụ nữ, mà câu chuyện này đâu đó còn thể hiện cụ thể hơn ở những người đàn ông, khi mà yêu cầu xã hội đang đặt lên vai họ rất nhiều vai trò và áp lực trong cuộc sống. Tôi không buồn hay tôi không thể buồn là một lớp phòng vệ tinh vi nhất của tâm trí. Với nhiều người, đặc biệt là những người sống trong môi trường bận rộn, thành công hoặc được chỉ định rằng cần phải ổn mọi lúc mọi nơi, thì việc thừa nhận nỗi buồn nó giống như là việc chấp nhận một ý tưởng yếu đuối không cần thiết. Thế là họ chọn không buồn. Nhưng sự lựa chọn ấy không hẳn là hiểu biết sâu sắc, mà là một cơ chế né tránh trong vô thức. Trong tâm lý học thì nó gọi là cơ chế phòng vệ. Trong đó, hành vi phổ biến nhất là chối bỏ hoặc phân ly, mất liên kết. Cảm xúc tiêu cực không mất đi, mà nó chỉ bị đẩy vào tầng vô thức. Nó vẫn nằm yên ở đó như những vết nứt nhỏ, rồi nó âm ỉ tác động cho đến khi đủ lớn để trở thành căn bệnh trầm cảm, mất phương hướng hay khủng hoảng giá trị bản thân. Bận rộn, nó chính là một hình thức chạy trốn hợp lý nhất trong tình huống này. Các bạn có đồng ý với Kim không? Thực tế thì rất nhiều người hiện nay tin rằng cứ chăm chỉ, bận rộn, cứ học hành, rồi dành hết thời gian làm việc, phát triển bản thân là đang sống một cuộc sống tích cực. Thật ra điều đó thì không sai. Một mặt nào đó thì điều đó rất tốt, nhưng nó sẽ tạo ra sự mất cân bằng sâu sắc nếu nó vẫn tiếp diễn liên tục. Vì sự bận rộn ấy, nếu nó không đi kèm với sự kết nối nội tâm, sẽ giống như một cái vỏ trôi dạt, không gốc rễ. Rồi đến một lúc nào đó, cảm xúc bị chối bỏ sẽ trỗi dậy mạnh mẽ như một cơn sóng thần dồn nén. Thì khi ấy, con người đã quen với sự chối bỏ sẽ khó có khả năng chống cự hoặc vượt qua. Người ấy có thể sẽ bị nhấn chìm bởi nỗi buồn và sự tuyệt vọng một cách nhanh chóng.
Điều đáng nói là không phải bạn không buồn, không thất vọng, không đau khổ, mà là bạn không nhận ra rằng mình cũng có nỗi buồn, mình đang thất vọng, mình đang đau khổ. Và vì thế, bỏ lỡ luôn cả cơ hội được xoa dịu, được chữa lành. Có nhiều người trẻ, thậm chí rất nhiều người trưởng thành đang sống trong tình trạng tương tự. Không buồn, không vui, không tha thiết, cũng không biết mình muốn gì. Họ cứ thế bận rộn cả ngày. Họ làm được rất nhiều việc, rất nhiều cuộc điện thoại, rất nhiều mối quan hệ, rất nhiều cuộc gặp gỡ. Nhiều người trong đó còn theo đuổi chủ nghĩa bận rộn hiện đại mà người ta hay gọi là hustle culture. Bởi nếu ngồi yên một lúc, họ sẽ cảm thấy bối rối, không có thứ gì khiến họ thật sự cảm thấy sống động. Cuộc sống này thật sự rất kỳ lạ. Chúng ta mệt mỏi vì công việc, áp lực, tổn thương và nghĩ rằng chỉ cần có được một khoảng lặng, một nơi yên tĩnh là mọi chuyện sẽ ổn thôi. Nhưng rồi khi ta ở trong khoảng lặng ấy, những cơn trống trải lại ùa về. Vấn đề không phải là họ không có cảm xúc, mà là sự mất cân bằng đang khiến họ mất kết nối với cảm xúc của chính mình. Ta vẫn sống, vẫn cười, vẫn làm việc, nhưng trong lòng luôn cảm thấy có sự trống trải. Ta cố gắng cho tương lai, nhưng vẫn có nhiều nỗi sợ và sự lo lắng. Đó là kết quả của việc chối bỏ quá lâu những tổn thương nhỏ, những nỗi buồn bị coi nhẹ, những cảm xúc không được gọi tên. Giống như đồng xu luôn có hai mặt, thì cuộc sống cũng bao gồm cả cảm xúc tích cực và cảm xúc tiêu cực chứ. Chúng đều mang lại những giá trị đáng giá để ta trải nghiệm cuộc sống này một cách trọn vẹn. Rất khó để bạn hướng tới sự phúc lạc nếu bạn chỉ trải nghiệm khổ đau hoặc hạnh phúc. Hạnh phúc và khổ đau là hai mặt không thể tách rời. Thực sự là như vậy đó. Khổ trong tiếng Hán Việt có một nghĩa là vị đắng. Trong một mối tương quan coi hạnh phúc là vị ngọt. Và ở giữa, có một nơi ở giữa không đắng cũng không ngọt. Đó không phải là trạng thái không cảm xúc hay trạng thái vô cảm, mà đó là khi bạn nếm trải cả vị đắng và cả vị ngọt. Nó hòa quyện lại với nhau rồi trở nên cân bằng. Nếu bạn chỉ thiên về vị ngọt mà từ chối vị đắng, liệu bạn có biết rằng mình đang nếm vị ngọt không? Và ngược lại, nếu không nhận ra rằng mình đang trải nếm vị đắng, liệu bạn có thể đi kiếm tìm vị ngọt thật sự không? Trạng thái ở giữa chính là phúc lạc, là sự thấu hiểu. Và ở đó, tình yêu và lòng trắc ẩn sẽ nảy sinh. Tâm trí con người không thể vận hành như một cỗ máy cơ học, chỉ tiến nhanh về phía trước. Nó cần những lúc được chậm lại, cần không gian cho mặt tối, cho những sự buồn bã, lo âu, bất an. Nếu ta không cho phép nó có chỗ, thì những cảm xúc ấy sẽ âm ỉ, ngấm ngầm rồi vỡ ra bằng cách này hay cách khác. Nó sẽ khiến bạn mất ngủ, stress, trầm cảm, trống rỗng hay thậm chí là rối loạn cả tâm trí. Và một điều đặc biệt mà chúng ta cần biết thì trạng thái của tâm trí, tinh thần nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cơ thể. Ví dụ như bạn khó chịu, buồn bã hay dồn nén cảm xúc thì bạn sẽ bị nhức đầu vậy. Hoặc là bạn mang rất nhiều những gánh nặng áp lực trên vai thì bạn sẽ dễ bị đau mỏi vai gáy, đau lưng và còn kéo theo nhiều căn bệnh về hệ nội tạng khác, mà tất cả chỉ xuất phát từ tinh thần của mình mất cân bằng.
từ góc nhìn tinh thần, nỗi buồn và sự khổ đau nó không phải là kẻ thù. Nó cũng là người thầy. Nó dạy cho ta điều gì đang sai lệch bên trong, điều gì cần được lắng nghe, được chữa lành. Chúng ta thường nói rằng đừng để điều gì đó mất đi rồi mới biết trân trọng. Nhưng nếu ta học được cách hiện diện trong cả hai mặt, ta sẽ sống trọn vẹn hơn trong 9 giây phút hiện tại. Ta sẽ không cần phải mất đi rồi mới nhận ra điều quý giá. Phải không? Thực tế, với đa số mọi người thì Kim thấy mọi người thường tránh đối diện cảm xúc và tránh nói ra những điều không vui. Hay trong NLP còn có một mảng là tư duy tích cực. Nó dạy mọi người rằng phải tránh than vãn hay tránh nói ra những ngôn từ mang ý nghĩa tiêu cực và phủ nhận. Thì Kim ngược lại, Kim thường thoải mái hét lên hoặc than vãn rằng ôi tôi mệt quá, hay chán quá, phải làm gì đấy đây, phải làm cái gì để tạo cảm hứng cho cuộc sống này đây. Hoặc là đôi khi Kim hay nghe những bản nhạc buồn để nhảy và khám phá thử xem những cảm xúc này từ đâu đến. Tại sao đang không có gì hết mà tôi cảm thấy trống rỗng như này, chán như này. Hoặc là cảm thấy buồn không vì bất cứ lý do gì cả. Kim phải đi tìm cho bằng được lý do. Đấy, đây là cách đơn giản để Kim đối diện với những gì đang thật sự diễn ra bên trong mình. Không dối lòng, không đè nén. Và bạn biết không, có những lúc Kim thấy nỗi buồn nó thật là đẹp và thật ý nghĩa. Nó mang đến nhiều cảm xúc và cả cảm giác trên cơ thể nữa. Bạn có nhớ cảm giác bao lâu rồi trái tim của mình không quặn thắt lại, không nhói lên từng hồi khi đau khổ về một câu chuyện tình cảm nào đấy? Hay cảm giác nhớ nhung ai tha thiết đến mức ruột gan cồn cào? Thật sự, để có lại những cảm giác như thế này có vẻ khá là khó. Nếu ai cũng đè nén cảm xúc và để cho trái tim của mình thật sự chai sạn, thì đây là một vấn đề không hề nhỏ. Để có thể thực sự đối diện với những cảm xúc bên trong mình, bạn cần phải giải phóng bản thân mình ra khỏi những nỗi sợ. Đặc biệt là bạn không cần phải sợ người khác phán xét hay đánh giá như thế nào về bạn. Thì lúc đó bạn mới có thể sống thật với bản thân và thực sự để bản thân của mình tự do lướt những cơn sóng của cảm xúc và có thêm nhiều trải nghiệm tuyệt vời trong cuộc đời này. Vậy nên nếu bạn buồn, bạn có thể la làng lên luôn cho cả thế giới biết. Nếu chán, bạn cũng có thể than vãn để giải tỏa với một người nào đó bạn cảm thấy an toàn. Nếu vui thì bạn cũng có thể đứng lên và nhảy múa. Hãy thật sự mặc kệ người ta nói. Thời đại mà chúng ta đang sống, sự mất kết nối không chỉ là giữa những con người với nhau mà còn là giữa mỗi người với chính bản thân mình. Lý do có thể là vì mọi người đang cố chọn chỉ một nửa đồng xu, một nửa sự đẹp đẽ, dễ chịu, lý tưởng và tích cực, rồi tránh né những cảm xúc tiêu cực, né tránh sự bất toàn. Thậm chí, mọi người còn ngại nhắc đến những chuyện không vui. Nhưng sự thật là càng né tránh thì nó càng quay trở lại. Càng cố không nghĩ về một điều gì đó thì rãnh hằn trên vỏ não càng đậm sâu và ta lại càng bị ám ảnh bởi nó mà thôi. Thật sự là giải pháp duy nhất đó chính là đối diện. Đây là phản ứng nghịch. Hiệu ứng
paradoxical effect mà tâm lý học đang tìm cách để giải quyết. Nhiều bạn sinh viên, nhiều người trẻ cứ bận mãi, bận học, bận làm thêm, bận lên kế hoạch. Những người trưởng thành thì bận rộn với các giá trị cuộc sống, bận rộn với các trách nhiệm, các dự án, bận với các mối quan hệ xã hội. Nhưng sâu xa hơn, họ quá bận để không phải lắng nghe tiếng nói từ bên trong mình. Tiếng nói đó bảo rằng: tôi mệt, tôi đang đi lạc đường rồi, tôi cần một ai đó hiểu mình. Đấy, các bạn thấy không? Nếu ta không cho mình một cơ hội lắng nghe thì ta sẽ sống như một cái vỏ trôi giữa dòng đời mà không thật sự biết rằng mình muốn gì. Nhưng có buồn thì đã sao? Chúng ta thường hỏi, tôi làm thế nào để không còn buồn nữa? Nhưng có lẽ câu hỏi đúng hơn là, tôi có thể vỗ về nỗi buồn ấy mà không bỏ rơi chính mình được không? Chúng ta hay sợ khổ, sợ buồn, sợ mệt mỏi, sợ một ngày mọi thứ sẽ không còn ổn nữa. Nhưng chính nỗi sợ ấy, nó khiến ta mệt mỏi hơn bất kỳ thứ gì khác. Mua sắm, gặp gỡ bạn bè, đến những nơi sôi động, lao vào công việc, tạo nên sự bận rộn, tất cả chỉ là những cách bề mặt để che lấp đi nỗi buồn bên trong. Điều đó có hiệu quả, nhưng không bền vững, vì sau tất cả, sự im lặng chỉ mang lại cho bạn sự trống rỗng, và bạn lại cần những giải pháp bề mặt để tiếp tục che đi. Điều mà Kim muốn chia sẻ với bạn đó là hạnh phúc là khi ta hiểu rõ khổ đau là một phần không thể thiếu và ta không còn sợ nó nữa. Hạnh phúc không phải là nơi không có khổ đau. Nếu bạn lắng nghe chính mình đúng cách, thực sự chấp nhận, đối mặt và ôm ấp nỗi buồn của chính mình, thì nỗi khổ, nỗi đau thực ra nó không biến mất, mà bạn sẽ trở nên mạnh mẽ đủ để sống cùng nó mà không đánh mất chính mình. Sự buồn bã, đau khổ cũng là một dạng của yêu thương mà. Nó cho ta biết điều gì đó quan trọng với mình. Nó là tiếng chuông gọi ta về. Nếu bạn chưa từng đau ốm, bạn có biết ơn những buổi sáng thức dậy với cơ thể khỏe khoắn, nhẹ nhàng không? Nếu chưa từng đi qua một cuộc chia tay, bạn có biết trân quý ánh mắt của người ở lại không? Nếu chưa từng kiệt sức, thì nghỉ ngơi có lẽ cũng chỉ là một thói quen mà không phải là một ân huệ. Và nếu chưa từng khổ đau vì mất mát, có lẽ sự hiện diện và chăm sóc của những người thân yêu cũng chỉ giống như đáp ứng nhu cầu của sự đòi hỏi mà thôi. Trong triết lý sống Vajna có một điều Kim khá là tâm đắc. Không có điều gì gọi là tích cực tuyệt đối hay tiêu cực tuyệt đối. Mỗi trải nghiệm đều mang trong nó hạt mầm của sự chuyển hóa. Nghe thật là thú vị và hợp lý, đúng không các bạn? Cuộc sống cần là sự trọn vẹn giữa hai mặt của đồng xu. Không chỉ là ánh sáng, mà là ánh sáng có bóng tối bên cạnh. Không chỉ là tích cực, mà là tích cực có chiều sâu. Không chỉ là hạnh phúc, mà là hạnh phúc có nhận thức, được sinh ra từ sự thấu hiểu khổ đau. Chúng ta không cần lúc nào cũng phải ổn. Chúng ta chỉ cần thành thật với cảm xúc của mình, vì không có nỗi buồn nào là vô nghĩa. Chỉ có sự từ chối lắng nghe mới khiến ta rời xa chính mình. Có thể hôm nay bạn mệt, thì cứ mệt thôi. Có thể bạn đang mất phương hướng, thì cứ ngồi xuống thở cùng nỗi hoang mang ấy. Chúng ta thực tế không cần phải trở thành phiên bản tốt đẹp hơn ngay lập tức. Chúng ta chỉ cần thành thật với bản thân và chấp nhận rằng nỗi buồn cũng đáng trân quý như niềm vui.
Vì một khi bạn đủ dũng cảm để đối diện với nỗi buồn, nhận ra nó, chấp nhận được nó, học từ nó, bạn sẽ mở ra được cánh cửa dẫn đến sự cân bằng, tìm thấy sự nhẹ nhàng và niềm vui thật sự. Còn nếu hôm nay bạn thấy mình không có gì để buồn, nhưng trong lòng cứ trống rỗng, hay bạn thấy cuộc sống của mình đủ đầy, nhưng lại thiếu một điều gì đó không thể gọi tên, thì rất có thể bạn cũng đang cần quay lại, không phải với công việc, kế hoạch hay mục tiêu, mà là quay về với chính mình. Tất cả chúng ta hãy cùng đặt tay lên trái tim của mình, nhắm mắt lại và hỏi nó: hôm nay bạn thấy thế nào? Và rồi bạn chỉ cần ở lại đó, lắng nghe, không phán xét. Bạn sẽ thấy mọi điều bạn tìm kiếm đều đã có sẵn ở bên trong. Kim thật lòng chúc bạn một hành trình trọn vẹn, không phải vì mọi thứ luôn dễ dàng, mà vì bạn đã dám dũng cảm, sống đủ đầy với mọi màu sắc của mọi cung bậc cảm xúc hay mọi cung bậc của cuộc sống. Cảm ơn bạn đã dành thời gian ngồi lại cùng Kim trong tập podcast ngày hôm nay. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này có ý nghĩa, hãy cùng lan tỏa đến những người cần thiết. Vì đôi khi, chỉ một câu nói đúng lúc cũng có thể đưa tới ánh sáng cho một ai đó trong những ngày thật u tối. Bên cạnh đó, như thường lệ, nếu bạn chưa đăng ký kênh, hãy ấn vào nút đăng ký ở phía dưới và đừng quên bật chuông thông báo để khi có nội dung mới, YouTube sẽ thông báo ngay cho bạn. Hẹn gặp lại bạn vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần tại Vajna Podcast, nơi chúng ta lại cùng nhau khám phá những điều thú vị về sức khỏe và cuộc sống. Chúc bạn một buổi tối dịu dàng, một hơi thở sâu và một giấc ngủ yên bình.